Bài thơ Những chuyến đò trí thức, tác giả Trần Bá Bích, Thanh Vượng diễn ngữ. Những chuyến đò đầy chở trẻ sang vườn ươm trí thức thật huy hoàng, luôn hồi dẫn trò qua bên mượn bút thay lời rất vẻ vang. Thuật toán tầm cao đồ thị vẽ, lời văn nghĩa rồng ngữ âm ràng. Thầy cô dạy bảo năng rèn luyện các lớp nhân tài mãi giỏi.